thì phân biệt hai cái nhóm này là trục cộng hưởng từ có tương thuộc là có tương đặc hiệu tế bào gan, như thế mà mình có thể kèm theo hay là không kèm theo chất tương là chắc chắn hơn. Et de différencier ces deux familles, c'est parfois un vrai challenge diagnostique. Đôi khi để mà chẩn đoán được các cái thể mà dưới nhóm, tại vì trong cái adenoma này nó có rất là nhiều cái phân loại nhỏ hơn, thì để mà chẩn đoán được thực sự là một cái thách thức rất là khó. Alors, l'hyperplasie nodulaire focale, c'est une lésion qui est fréquente, qui touche généralement les femmes. Généralement, donc il n'y a pas de lien avec les contraceptifs oraux, c'est généralement solitaire dans 2/3 des cas, et surtout c'est une lésion qu'il ne faut pas toucher, il ne faut pas traiter, parce que c'est une lésion complètement bénigne, il ne faut même pas la surveiller, parce qu'on sait qu'il n'y a aucun risque de dégénérescence. Như vậy mình sang một số đặc điểm chung của cái tổn thương là tăng sản thể nổ khu trụ. Thì tăng sản thể nổ khu trụ đã hạt thương gặp với tỷ lệ chênh lệch rất là cao ở nữ giới đến 9 nữ 1 nam, và về mặt lâm sàng nó không có liên quan gì với việc sử dụng là thuốc hai đường uống. Tổn thương thường là đơn độc chỉ một ổ duy nhất trong 2/3 trường hợp, và đây là một tổn thương lành tính hoàn toàn, nó không có nguy cơ gì cả, không xuất huyết, không chuyển dạ, cho nên là đây là một tổn thương không cần theo dõi, cũng không cần điều trị hay xử lý gì. Alors, je vous expliquais l'examen de référence, c'est quand même l'IRM. Donc, l'hyperplasie nodulaire focale, qu'est-ce que c'est? C'est du foie dans le foie. Et donc, c'est une lésion qui est homogène, hypervasculaire à la phase artérielle, et puis une homogénéisation au temps portal. C'est-à-dire qu'au temps portal, normalement, le signal de la lésion devient le même que le parenchyme tout autour. Et donc, il n'y a pas de lavage, ça c'est très important. Quelque chose de très important, c'est qu'on parle de la cicatrice stellaire, donc la cicatrice centrale, mais elle est présente que dans 40% des cas. Donc, il faut bien imaginer qu'on a plus d'hyperplasie nodulaire focale sans cicatrice centrale qu'avec. Như vậy cái tăng sản thể nổ khu trụ về mặt mô bệnh học thì mình có thể hình dung nó giống là một cái đám gan ở trong gan vậy, tức là một ổ tập trung các cái tế bào gan mà nó phân bố các trong bản chất và tế bào gan nằm trong một cái gan bình thường. Thì cái tổn thương nó sẽ có đặc điểm đông nhất và ngậm thuộc mạch thì động mạch, và đông nhất với nhu mô gan, còn lại thì tĩnh mạch mình không thể hầu như không thể tổn thương được, do đó đông nhất về nhu mô gan. Và đến thì muộn tất nhiên nó sẽ không có hình ảnh thải thuộc. Mình hay nói một cách điển hình là tăng sản thể nổ khu trụ là sẽ có cái hình ảnh là xẹo xơ ở trung tâm, nhưng mà cần nhớ là cái xẹo xơ đó mình chỉ gặp trong 40% trường hợp thôi, tức là phần lớn trường hợp hơn một nửa cả là tăng sản thể nổ nó sẽ không có cái xẹo xơ điển hình này. Donc parfois quand je donne des avis, on me dit que c'est possiblement une lésion d'HNF, mais c'est atypique parce qu'il n'y a pas de cicatrice centrale, et donc je lui réponds que il n'y a que 40% d'HNF qui ont une cicatrice centrale, donc c'est plus fréquent d'avoir une HNF sans cicatrice qu'avec cicatrice. Thì có một số bác sĩ thường hay nói với ông là có những cái ca mà họ nghĩ rằng đây là tăng sản thể nổ khu trụ, tuy nhiên đối với họ thì nó không điển hình, do cái tăng sản này nó không có cái hình ảnh là xẹo xơ ở trung tâm. Thì ông ấy nói là đối với họ như vậy là bình thường, tại vì đến 60% trường hợp là tăng sản thể nổ khu trụ không có xẹo xơ, tức là không có xẹo xơ, nó gặp rất là nhiều, chứ không phải là không có xẹo xơ là một cái hình ảnh không điển hình. Alors les HNF, il y a deux choses très importantes. C'est l'aspect lobulé, c'est-à-dire qu'il va y avoir des contours vraiment très lobulés, ça c'est assez caractéristique. Et la deuxième chose, c'est qu'on regarde toujours une lésion hépatique, toujours en regardant le parenchyme et le foie tout autour, et les HNF n'apparaissent pas sur des foies dysmorphiques. Thì như vậy có hai cái dấu hiệu phụ khá quan trọng mà cũng hay gặp ở trong cái tăng sản thể nổ trong cái hạt rẻ. Thứ nhất là cái đường bơ của cái hạt rẻ nó sẽ có dạng phi, như vậy nó có dạng mũi, như vậy một đặc điểm nó rất quan trọng. Và cái thứ hai nữa là cái hạt rẻ khi nó xuất hiện trên một cái nền gan lành bình thường, nó không có cái xơ gan. Donc voici une forme typique de l'hyperplasie nodulaire focale. Donc c'est une lésion qui est
en isosignal sur la séquence T2. Bây giờ mình sẽ xem một cái ca, đây là một cái gan trên vị súng là T2. Mình thấy là cái tổn thương là mơ mơ ở đây đó, mình đó mình có cái mình có thể mình nhìn bên này. Nhưng mà nếu mà mình nói có thấy là tổn thương là đông tín hiệu với nhu mô gan ở trên T2. Alors on la devine un petit peu parce qu'il y a un effet de masse en fait sur les structures autour. Regardez la veine cave rétrohépatique, elle est un petit peu comprimée. Tổn thương là đông tín hiệu cho nên rất là khó nhận ra trực tiếp ở trên T2 này, nhưng mà mình có thể đoán lơ mơ được cái vị trí của tổn thương nhờ vào cái hiệu ứng khối nó đè đầy trên các cái mạch máu xung quanh. Nên mình thấy cái tĩnh mạch chủ dưới đoạn ở sau gan nó bị đè xẹp một chút, nó bị lọt ở đây. Et donc ensuite, quand on injecte le pot de contraste, on a un rehaussement massif de la lésion avec des contours, comme vous le voyez, lobulés. Ở đây sau khi tiêm ở thi động mạch thì mình thấy tổn thương là ngập ruột rất là mạnh và rộng từ vùng ngập ruột lớn ở đây, và từ ngoài biên và từ bên này ngập ở dàn mũi dàn tuyên như vậy. Il y a une zone centrale. Và trường hợp này thì nó có cái một cái vùng ổ ở trung tâm ở đây sống ngậm. Et le foie n'est pas dysmorphique. Và luôn luôn nhìn cái nền gan, cái gan ở đây bình thường, không có dấu hiệu là thô hay là xơ gan hay bơ, không đều gì cả. Et donc vous avez un rehaussement massif de la lésion, et puis au temportal, vous ne voyez quasiment plus la lésion. Vous voyez juste les contours un petit peu, mais sinon elle est homogène par rapport au reste du parenchyme. Và đến đây là khi tĩnh mạch thì mình sẽ thấy cái khối mà nó ngậm mạnh ở đây, thì bây giờ nó trở nên là đông tín hiệu với nhu mô gan ở thì tĩnh mạch. Cái phần mình chỉ thấy còn lại có thể là chỉ là một cái vùng ngoài vi vào bao đấy, thì có thể là mình đoạn lơ mơ được cái giới hạn của khối, nhưng mà còn cái thành phần khối thì nó đông tín hiệu. On fait une phase tardive, et sur la phase tardive, eh bien, il est impossible de différencier l'hyperplasie nodulaire focale du reste du parenchyme hépatique. C'est le même signal. Và đến thì muộn thì mình là hoàn toàn là không thể là phân biệt cái khối ở đâu, cái gan ở đâu được, do tất cả là hoàn toàn là đông tín hiệu, mình thấy rõ ranh giới được. Et puis donc on a une cicatrice qui se rehausse, qui était en hyposignal sur la phase artérielle, et puis regardez la prise de contraste tardive. Donc ça traduit quelle composante? Như vậy là mình thấy cái vùng trung tâm ở đây là nó không ngậm ruột và thi động mạch. Trong đầu sáng tĩnh mạch mình thấy nó hơi ngậm nhẹ một chút, và đến lúc mà thi buồn, đây là thi buồn mà thì khi mà mọi thứ cái khối u nó đã đông tín hiệu đó, thì cái vùng mà trung tâm ban đầu chưa ngậm đây, bây giờ nó lại ngậm mạnh đấy. Thì như vậy cái gì mà chưa ngậm mà sau này nó ngậm mạnh thì thành phần gì thành gì? Fibrose, tout à fait. Như vậy đúng là thành phần sơ. Donc là c'est une femme de 35 ans, elle a aucun antécédent particulier. Comment vous classez selon l'AIRADS? Như vậy đây là một phụ nữ 35 tuổi, chứ có tiền sử gì đặc biệt mà một cái khối u nó lớn như vậy, tính chất ngậm ruột như vậy, thì anh chị sẽ loại lá đạt bao nhiêu? Lá đạt này gắn chi? Oui, c'est un piège. Đúng là vậy thôi, chứ con lá đạt tinh phải nhớ là phải bên lên là mình bị gan màng, phải có sơ gan. Cái này họ với cái nhưng mà mình không được phân loại lá đạt ở cái trường hợp này. Donc on répète que l'AIRADS, on l'utilise que pour les patients qui ont une cirrhose, qui ont une hépatite B ou qui ont des antécédents de CHC. Donc là ça ne s'applique pas du tout, l'AIRADS ne s'applique pas du tout sur dossier. Thì cái tiêu chuẩn để mà mình phải sử dụng lá đạt, nhắc lại là bệnh nhân có xơ gan hoặc là có nhiễm HPV hoặc là tiền sử hoặc hiện tại đang có là HCC. Alors, il y a, on en a parlé hier, il y a des produits hépatospécifiques. En France, c'est le Multiance, mais effectivement, dans le reste du monde, c'est le Primovist. Alors, je ne savais pas que
vous alliez possiblement l'utiliser. Donc c'est une phase qui est extrêmement intéressante. Nous, on le faisait de manière systématique pour tous les fois. On faisait des phases tardives, donc on reconvoquait les patients 1h30 après, ce qui était parfois un peu difficile. Mais sinon, effectivement, avec le Primovis, c'est beaucoup plus rapide. En 20 minutes, il y a une excrétion biliaire et donc une analyse possible de la lésion sur la phase biliaire. Thì giống như em Quang Minh đã nói về cái thuốc đối con tư mà đặc hiệu về tế bào gan á, tức là cụ thể là có thể là Primovis hoặc là Multihome. Thì trong phương pháp thì họ chỉ dùng cái này thôi. Thì trong trường hợp mà bệnh nhân có tổn thương gan và được chỉ định là chụp cộng hưởng tư thì bệnh nhân sẽ được tiêm thuốc đối con tư mà đặc hiệu gan này luôn luôn một cách hệ thống ở pháp. Và bệnh nhân sau khi được làm các cái chuỗi súng thường thì trước tiêm, sau tiêm thì sẽ cho bệnh nhân ra ngoài đến khoảng 1 tuần sau thì quay lại trở lại phòng chụp MRI để chụp cái thi là bài tiết qua gan mật. Nếu mà ở những nơi khác là họ dùng Primovis thì sẽ quay thì không để bệnh nhân tăng máy chụp luôn như thế thì một bài xuất qua gan mật đó. Đối với Primovis là khoảng 15-20 phút. Donc il y a plusieurs possibilités. Généralement, les HNF sont en isosignal, mais parfois on peut avoir un franc hypersignal ou alors juste une couronne en hypersignal T1. Thì đối với tổn thương mà HNF thì khi mà mình chụp cái thi mà bài tiết qua gan mật này thì nó có nhiều hình ảnh có thể xảy ra các trường hợp như sau. Thứ nhất là cái tổn thương nó đông tín hiệu về nhu mô gan. Cái thứ hai nữa là nó có thể là chỉ nó tăng tín hiệu mạnh hơn cái nhu mô gan nữa và nó đông nhất. Và trường hợp thứ ba có thể gặp là chỉ có một cái viền ở ngoài vi tăng tín hiệu thôi. Est-ce que vous savez pourquoi les hyperplasies nodulaires focales ne sont jamais en hyposignal sur la phase biliaire? Như vậy thì mọi người giải thích thế nào? Tại vì trong cái 3 hình ảnh này thì tại sao là cái tổn thương mà tăng sản thì nó không đủ, nó không bao giờ là giảm tín hiệu ở cái thi là bài tiết gan mật này. Tại vì sao? La natura es hepatocyte, donc c'est pas tout à fait vrai. Parce que les adénomes sont une nature hépatocytaire et eux, ils sont toujours en hyposignal. Như vậy thì có câu trả lời là tăng sản thì nó không đủ, là nó bản chất là nó là tế bào gan, cho nên là nó vẫn bài tiết là cái mật, bài tiết mật mà có cái chất đối con từ ở bên trong đó, cho nên là nó không bao giờ giảm tín hiệu trên cái phá này cả. Thì câu trả lời của Nicola là cũng không hẳn là đúng. Tại vì adenome với bản chất của nó cũng là cái tế bào gan, nhưng mà adenome nó vẫn giảm tín hiệu ở trên cái thi là bài xuất mật này, bài tiết mật này. Les adénomes, eux, sont toujours en hyposignal. Les HNF ne sont jamais en hyposignal parce que les HNF, comme je vous l'ai expliqué tout à l'heure, c'est du foie dans le foie. Et le foie produit de la bile. Et donc, malheureusement, les canaux biliaires sont des canaux qui sont immatures, qui ne sont pas bien organisés. Et donc, il y a quand même une excrétion biliaire qui va généralement dans toute la lésion et parfois à la périphérie de la lésion. Pour HNF. Như vậy thì giống như hồi nãy mình nói, tại sao là tăng sản thể nổ không đủ, nó luôn luôn tăng tín hiệu đến khi bài tiết mật này. Tại vì bản chất của nó giống như hồi nãy mình đã nói là gan ở trong gan thì nó vẫn có thành phần là tế bào gan, nó vẫn có các cái ống dẫn mật, mặc dù nó có thể là điều hóa hoặc là chưa được điều hóa tốt, nhưng mà nó vẫn là luôn luôn là bài xuất cái mật trên cái tế bào gan đó ở cái khi muộn. Et les adénomes n'ont en fait aucune excrétion biliaire, donc ils sont toujours en hyposignal. Ngược lại, đối với cái adenome thì không có cái hiện tượng là bài xuất mật đó. Oui, mais il n'y a pas de progression, il n'y a pas de production il n'y a pas d'excrétion biliaire. En fait, les hépatocytes, les HNF sont caractérisés par une réaction ductulaire, c'est-à-dire qu'ils s'organisent comme du foie. C'est l'hyperplasie nodulaire focale, c'est du foie dans le foie. Sauf que il y a les vaisseaux biliaires
ne communique pas avec le reste de la bile classique, il reste dans la lésion hépatique. Donc c'est souvent un peu plus concentré que le reste du parenchyme hépatique, c'est pour ça que c'est souvent hyper intense, ou iso-intense, ou alors en fait la bile est excrétée mais en périphérie de la lésion, c'est pour ça qu'on a ce type de pattern ici, en hypercilie. Mais généralement c'est souvent hyper intense de manière homogène. Như vậy thì về cái cấu trúc mô học của cái tổn thương tăng sản thể nóng hút đủ thì nó vẫn là những cái đạm tế bào gan, nó vẫn có tế bào gan có dược mật, chỉ khác là các cái đường dược mật đó là nó chỉ nằm bên trong cái u thôi, nó không có không thương với cái đường dược mật còn lại của cái gan, cho nên là thường là nó chỉ bài tiết và nó giữ ở bên trong đó, và nó sẽ dẫn ra cái tiếng ngoài vi như trong trường hợp này. Donc là c'est un dossier que j'ai lu. Alors c'était deux lésions, c'était des lésions qui avaient été découvertes sur l'échographie. Et donc c'est des lésions qui sont en isosignal T2, on ne les voit pas, ou très peu, peut-être un tout petit peu hyper, mais vraiment très modéré. Ce qu'on peut voir c'est qu'il n'y a pas de cicatrice centrale. Ở đây là một cái cá mà ông đã gặp. Đây là cái súng T2 trước tiên thì mình thấy là có hai cái ổ tổn thương rất là to, nhưng gan nó gần như hoàn toàn đông rất nhiều vì những con gan đây còn nó to cho nên là thấy rõ hơn. Bên này thì có vẻ là ở đây. On injecte le produit de contraste, autant artériel, il y a une prise de contraste massive de la lésion avec un aspect lobulé ici, sur un foie qui n'est pas dysmorphique. Bên tiêm thuộc đội con tư vào đặc hiệu gan. Sau khi tiêm thì đầu mặt thì mình thấy là tổn thương nó ngậm thuộc, hai cái này nó đều ngậm thuộc rất là mạnh, và đặc biệt cái đường bơ của tổn thương là nó có dòng mũi dòng phi như vậy. Et donc au temps portal, eh bien, on a les lésions vont vers l'homogénéisation, elles restent un tout petit peu hyper, mais à 2, 3, 5 minutes, ça sera comme du foie, du parenchyme adjacent. Và một cái quan trọng hơn nghĩa là đến một cái đêm gan nó lành, gan nó bình thường, nó có cái nặng sơ gan hay là gan nó khô, nó hạt ở đây, gan nó bình thường. Và đây là khi động mạch 30 giây đến khi 70 giây thì mình bắt đầu thấy nó trở nên nó gần giảm, nhiều dân sẽ trở nên cân đong nhất về những gan. Đây là cái này từ có 70 giây đến khoảng ngắn khoảng phút thứ 2, phút thứ 3 thì các cái tổn thương này là nó đông nhiều về những gan. Et donc ça c'est la phase biliaire qu'on a fait 1h90 minutes après, et il y a deux patterns différents. Là la première lésion, la plus grosse, vous voyez qu'elle est un petit peu en hypersignal par rapport au parenchyme autour, hyper ou isosignal, un peu mocheton, un peu hyper, mais ou isosignal, mais en tout cas pas du tout hypo-intense. Elle est clairement iso ou hyper intense. Thì đây là cái phá thì chụp ở 1 giờ sau khi mà tiêm thuốc, mình gọi bệnh nhân vào chụp lại thì mình thấy hai cái tổn thương này nó có hai cái nhân nặng nó khác nhau. Cái nhân nặng của cái phổi lớn lên nhanh thì nó sẽ trở nên là tăng tín hiệu nhẹ so với những gan. Cái con của phổi, còn riêng về cái phổi bên này thì nó tăng tín hiệu dạng con dạng viên ở ngoài tâm thì giảm tín hiệu. Et la deuxième lésion, elle a un pattern différent. Vous voyez qu'il y a une prise de contraste qui est en périphérie de la lésion, qui est en couronne. Et ça aussi, c'est assez caractéristique de l'HNF. Như vậy giống như hồi nãy mình đã nói 3 cái mẫu hình mà có thể gặp đối với tổn thương HRS sau khi tiêm thuốc khi mùa có thể là đông hoặc là tăng dòng viên. Như vậy ở đây mình thấy có hai cội khi nặng khác nhau, một cái là tăng dòng viên, một cái là tăng. En faisant simple, on peut dire que les hyperplasies glandulaires focales ne sont jamais hypo-intenses sur toute la lésion. Il y a toujours une zone qui est soit en hypersignal, soit en isosignal. Như vậy thì để cho dễ nhớ thì mình chỉ cần nhớ là ở cái khi mùa mà bài tiết mật thì một cái tổn thương là HRS sẽ không bao giờ là giảm tín hiệu, toàn bộ cái tổn thương này sẽ luôn luôn có một cái vùng là nó tăng tín hiệu ở trên cái phá là bài tiết mật. Alors que les adénomes sont toujours en hyposignal. Và để dễ nhớ luôn thì là adenom thì là nó ngược lại, là luôn luôn là giảm tín hiệu ở khi là bài tiết mật.
Alors, je vous ai parlé tout à l'heure de l'échographie de contraste, lorsque on a parlé des angiomes. Je vous en parle rapidement. Donc, c'est une injection de ce qu'on appelle sono. Et donc, ce que l'on a classiquement, c'est un remplissage de la lésion du centre vers la périphérie. Donc, en fait, c'est un rehaussement qui est à partir de la cicatrice fibreuse. Et donc, il y a un rehaussement qui est en anneau ou en rayon de roue et qui part du centre vers la périphérie. Thì hồi nãy mình nói ngoài có mường tư á, thì đối với tổn thương là hạt đại mình cũng có thể là cái siêu âm có tiêm chất hạt âm, thì cái này nó rất là ít lời, tại vì mình thấy được có cái quá trình tiêm đồng học cấp thuốc của cái tổn thương rất là rõ, là cái nhu mô nó sẽ cắm thuốc cái khối u, bản thân cái khối u nó sẽ cắm mạnh ngay từ ngòi mi, cắm mạnh ngay từ đầu, và nó sẽ đông nhất, trở nên đông nhất trong tín hiệu đông ấm với nhu mô gan ở cái tĩnh mạch. Trong khi cái thành phần mà tổ chức xè sớ trung tâm á, thì ban đầu nó sẽ chưa ngậm, nhưng mà càng về sau nó sẽ ngậm sáng hơn, tức là cái khối u nó đã trở nên đông nhất cái gan, thì cái sẹo nó sẽ tăng ấm mạnh hơn, nó tạo thành cái hình ảnh là cái bánh xe, cái nang ho. Donc voilà une image assez typique d'HNF. Donc vous injectez pour le contraste, les bulles arrivent du centre de la lésion, et puis vous voyez cet aspect de disposition en rayon de roue, comme là en fait, en pratique, et puis un remplissage progressif de la lésion sans lavage. Ça c'est une HNF. Thì đây là mình có một cái hình ảnh điển hình của cái tổn thương hạt lợi ác ở trên xâm và trên các cảm âm. Thì khi mình tiến vào thì các cái bọng, cái mạch máu mà có thì chứa các cái bọng khí đó nó sẽ đi vào đây, mình thấy vào tổn thương ở đây, thì mình thấy nó sẽ cắm mạnh lên ở cái trung tâm, cái xeo trung tâm nó hình nang hoa, hình ngôi sao ở chính giữa này, là giống như cái hình này này. Và vậy đến thì tĩnh mạch thì nó sẽ trở nên là đông nhất về nhu mô gan. Et un deuxième exemple. Trong cái xeo nó có cái mạch máu. Et un deuxième exemple, donc on voit en fait cet aspect de remplissage en fait vraiment du centre vers la périphérie, et un aspect stellaire, vous voyez, c'est un aspect d'étoile tout à fait caractéristique de l'hyperplasie nodulaire focale. Donc vraiment remplissage du centre vers la périphérie avec un aspect d'étoile. Đây là một cái hình ảnh khác, cũng là một cái tổn thương hạt lợi ác. Thì mình thấy khi mà tiêm vào thì cái thành phần xẹo trung tâm đó, nó có cái cấu trúc mạch máu, cái đây là nó sẽ ngấm và nó có cái dạng hình sao nó tỏ ra từ trung tâm ra ngoài đi ở đây, hình ngôi sao. Và cái này thì rất là điển hình đặc trưng cho cái hạt lợi ác. Alors ça c'est quand tout va bien, hein, donc les HNF dans leur forme typique ne posent pas de problème particulier, mais il y a des atypies qui sont beaucoup plus difficiles et qui rendent beaucoup plus difficile le diagnostic. Thì như vậy mình đã đi có cái phần là hình ảnh điển hình của một cái tổn thương hạt lợi ác, nhưng mà trong thực tế thì mình có thể gặp những cái thể mà nó không điển hình như vậy. Parfois, les HNF peuvent varier en taille ou alors évoluer vers quelque chose de fibreux. Một số tổn thương hạt lợi ác nó có thể thay đổi kích thước, hoặc là nó sẽ tiến cái thành phần sáng chuyển dạng sáng là sơ hóa. Parfois, les lésions peuvent être pédiculées, comme les angiomes. Một số cái hạt lợi ác nó có thể là có cuống, giống như là cái u mạch máu vậy. Ou parfois, elles peuvent contenir des calcifications de la graisse. Hoặc là khi nó có thành phần bên trong nó có thể vôi hóa, hoặc là có chứa mỡ. Donc voilà un cas que j'avais eu dans le service. Donc vous voyez cette lésion, ça c'était en 2010. Une patiente passe une IRM pour découverte de nodules hépatiques. Đây là một cái ca mà vừa gặp trong khoa, thì đây là hình ảnh của bệnh nhân vào năm 2010, có một cái tổn thương gan ở đây.
Donc sur la première IRM, donc, ce que l'on voit, c'est une plage qui est un petit peu hypo-intense en T1, qui est clairement hypervasculaire, discrètement hyper-signal T2. Et puis donc, vous voyez, c'est un petit peu hyper intense, ça reste un tout petit peu hyper intense. Enfin, le caractère lobulé, hypervasculaire, isosignal T2, pas de lavage, tout ça, ça fait quand même bien penser à une hyperplasie nodulaire focale. Ça c'est artériel. C'était artériel, ça. Alors attends, T2 FATSAT, ça c'est le T1 FATSAT en fait, il y a un problème, ouais, effectivement, décalage. Ouais. Thì đây là hình ảnh là T2 sọ mở, đây là T1 sọ mở, thì chừng là bị lệch một chút sang một bên đấy. Đây là T1 sọ mở, hình này đây là động mạch là đây, tĩnh mạch là đây, và đây là T1. Thì T2 sọ mở có thể tổn thương là tăng tĩnh nhiều, rất là nhẹ, rất là kín đáo thôi. Và đến T1 sọ mở thì tổn thương nó hơi giảm tĩnh nhiều nhẹ. Sau khi tiêm thì nó sẽ ngấm thuộc mạch ở ti động mạch, và đến khi tĩnh mạch và ti mù thì tổn thương là cân trở nên đông nhất, tương tự như là nhu mô gan. Donc cette patiente a eu un contrôle, alors qu'elle n'aurait jamais dû en avoir. Elle a eu un contrôle, et donc là, regardez, la lésion est un tout petit peu plus suscitée en T2. Elle présente, vous voyez, un aspect pas du tout nodulaire, hein, c'est vraiment une bande avec ici toute petite rétraction capsulaire. Ça reste en hyposignal et une petite rétraction capsulaire. Bon, ça c'est un petit peu atypique. On ne sait pas trop quoi en dire de cette image si on n'avait pas eu cette image-là initialement. Thì với cái hình ảnh ban đầu này là cái tính chất ngấm thuộc như vậy thì mình đã nghĩ đến là đây là mình đã nói là đây là HRF rồi. Tuy nhiên bệnh nhân vẫn được chụp theo cái lần chụp tiếp theo là khoảng 1 năm sau. Thì sau đó hoặc thời gian sau đó mình bắt đầu thấy là cái hình ảnh nó hơi thay đổi, tức là so với cái hai sọ mở trước á, thì bây giờ là mình thấy rõ hơn cái tổn thương, rõ hơn. Trên T1 mình cũng thấy khá rõ và nó có vẻ là dạng dài, nó là một cái bắn, một cái dài như vậy, không phải là dạng độ tròn rõ hơn. Và đồng thời cái tính chất ngầm thuộc của nó thì vẫn là ngầm mạch, thì động mạch và đông nhất thì tĩnh mạch, nhưng mà ở đây có một cái không điển hình, đó là cái tình trạng là có kéo cái báo gan ruột lọt ra, rồi không được điển hình nào cho cái tổn thương là HRF của mình đã nói. Donc elle est resuivie encore en 2014, donc 4 ans après la première IRM, et là ça ressemble plus du tout à une HNF, puisqu'en fait on a une bande qui est en hyposignal T1, qui n'est plus du tout hypervasculaire, et puis qui se remplit progressivement. Et vous voyez, au temps tardif aux excrétions biliaires, la lésion est plutôt en hyposignal, et il y a cette rétraction capsulaire. Thì bây giờ bệnh nhân vẫn được tiếp tục theo dõi như hình ảnh năm 2014, đây là 2020, thì hình ảnh nó đã hoàn toàn thay đổi. Trên T2 mình thấy cái tổn thương nó vẫn là dạng đạm, dạng dài, không phải là dạng độ rõ tăng nhẹ. Trên T2 nó giảm rất là mạnh hơn ở trên T1. Đây là thi động mạch thì mình thấy hình ảnh nó ngấm thuộc mạnh giống như bắt đầu ở đây nữa, và nó đến khi động mạch chưa ngấm thì tĩnh mạch nó ngấm hơn một chút, và đến khi buồn 5 phút, đây là khi buồn 100 phút thì nó sẽ nhiều hơn, nhưng mà đến khi buồn nó vẫn hơi giảm nhẹ so với cái nhu mô gan, đồng thời vẫn có cái dấu hiệu là có cái báo gan ở đây. Et donc là, ça ressemble plus du tout à une HNF. Ça ressemble en fait à une bande de fibrose. Vậy thì cái hình ảnh này cuối cùng này nó hoàn toàn, vì nó điển hình, nó không giống một chút gì của tổn thương là HRF nữa, nó chỉ giống một tổn thương là dạng giải sơ. Parfois même, les lésions peuvent disparaître. Vous avez un cas ici d'une hyperplasie nodulaire focale qui a totalement régressé en fait à 4 ans d'intervalle. Donc ça peut arriver, enfin, c'est rare. Một số cái đặc điểm không điển hình khác nữa là cái HRF nó có thể từ biến mất đi, hiếm gặp nhưng mà cũng có thể là xảy ra. Đây là xét nghiệm của 4 năm trước, có thể có một cái tổn thương là ngấm thuộc mạnh, đây là thi động mạch, một cái vùng giảm tín hiệu ở trung tâm ở đây là hình T1. Được.
đây là hình của 4 năm trước và 4 năm sau mình chụp lại thì bây giờ mình không có hoàn toàn sau cái hình của mình thấy cái tổn thương này nữa. Như vậy là tổn thương nó đã từ mất đi hiện gặp. Ensuite, comme toute lésion hépatique, on peut avoir des formes pédiculées. Donc il faut savoir que c'est pas rare, puisque c'est le deuxième type de lésion pédiculée en fréquence après l'angiome. Généralement, c'est asymptomatique. Généralement, les chirurgiens aiment bien l'enlever parce que c'est facile d'accès. Et donc là, vous voyez en fait donc la ligne de raccordement avec le pôle inférieur du foie, du segment 6, et puis la vascularisation qui provient effectivement du parenchyme hépatique et qui vient vasculariser la lésion. Thì ở đây là mình có sang một cái thể phong điển hình khác của hạt rễ đó là hạt rễ có cuống. Thì u mạch máu hồi nãy là mình nói là cái tổn thương mà hay gặp nhất mà nó có cuống thì xếp hạng thứ hai đó là hạt rễ. Hạt rễ nó có thể có cuống như vậy. Mình thấy ở đây là cái góc tiếp xúc giữa cái tổn thương và cái nhu mô gan. Và khi mình dừng hình tái tạo thì mình thấy rõ là các cái cấu trúc mạch máu, cái sự tương quan giữa cái phần của cái cấp máu của gan và cái khối u ở đây. Voilà une deuxième forme pédiculée assez classique. C'est en fait développé aux dépens du foie gauche. Et donc vous voyez cette lésion qui est en isosignal T2 et avec un rehaussement identique au parenchyme hépatique et cette cicatrice centrale à la face tardive. Một cái hình ảnh khác của cái hạt rễ có cuống mà mình hay gặp điển hình hơn đó là nó có một cái khối u nó phát triển ra từ cái góc trái, cái bên trái của cái góc trái ở đây. Thì mình thấy là đây là hình ảnh T2 nó hơi đông tín hiệu hoặc là hơi tăng nhẹ tín đạo ở đây. Và đây là khi tĩnh mạch cái tổn thương nó cũng cơn đông tín hiệu đông nhất của nhu mô gan ở đây. Và trung tâm có một cái thành phần, một cái xeo ở đây, hạt rễ có cuống. Dernière forme pédiculée avec ce nodule hyper dense sur le scanner. Et en fait, quand on fait les reconstructions vasculaires, on voit que c'est un nodule qui est vascularisé par une artère qui provient de la circulation hépatique. Donc ça, c'était en l'occurrence, je n'ai pas montré les autres images, mais c'était une HNF. Thì ở đây mình sang có một cái ví dụ khác là có một cái cấu trúc mà ngậm tròn, ngậm thuộc rất là mạnh thì động mạch ở đây ở phía trước tùy. Nhưng khi trong một số trường hợp mình rất là có xác định cái u này phát triển từ đâu, từ gan, từ tùy hay là từ các cái thành phần khác. Nhưng mà khi mà mình làm cái hình ảnh tái tạo mạch máu thì mình thấy rất là rõ là cái u này là được cấp máu với một cái nguồn là liên quan từ phát triển là từ cái tuần hoàn của cái động mạch gan ở đây. Thì chứng tỏ đây là một cái u phát triển từ gan. Ông không để cả cái hình khác nhưng mà đây là một cái hạt rễ có cuống. Alors parfois les HNF en fait, peuvent présenter des calcifications. Ça c'est normal parce qu'en fait, comme je vous l'expliquais, les hyperplanéodures fœcales c'est du foie dans le foie. Et le foie c'est très vascularisé, il y a des vaisseaux à l'intérieur. Et ces vaisseaux peuvent se calcifier. Donc il n'est pas rare d'avoir des calcifications vasculaires, un peu comme ce que l'on voit dans les angiomes. Donc là vous avez cette image donc effectivement qui est plutôt on va dire iso-hypodense avec des zones qui sont un petit peu plus hypodenses à l'intérieur, qui correspondent à des zones un petit peu plus fibreuses, et puis ces calcifications vasculaires. En tout cas, sur ce scanner, on ne peut pas vraiment dire que c'est une hyperplasie nodulaire focale hypopharyngale. Bên sang một cái thể khác là không điển hình là có cái thành phần vôi hóa bên trong. Thì cái này cũng dễ giải thích tại vì cái hạt rễ bản chất của nó là gan không gan. Và gan thì nó rất là do mạch máu và các cái mạch máu thì nó có thể là hình thành các cái vôi hóa. Ở đây mình có một cái hình ảnh ví dụ là một cái khối tổn thương ở đây nó có các cái cấu trúc vôi hóa tăng tỷ trọng tự nhiên ở thì trước tiêm. Sau khi tiêm thì mình thấy cái khối nó đây là thì tĩnh mạch rồi, nó đông cái phần này nó đông tín hiệu đông bị đông nhất về nhu mô gan. Nhưng mà bên trong nó có những cái vùng là nó vẫn không ngậm thuốc, nó có cái vôi hóa đây, nó có những cái vùng là giảm tỷ trọng không ngậm thuốc để
hiện đây là các cái thi buồn thì cái vùng này nó có ngấm tăng hơn một chút đó. Nhưng mà nói chung là cái phổi này nó không được đồng nhất, nó không được điển hình của cái hạng này. Oui, le deuxième dossier, c'est un dossier qui est un peu plus simple parce que vous voyez les contours lobulés pardon, sur un foie qui est non dysmorphique. Donc il y a une homogénéisation, donc ça c'est le temps artériel, et une homogénéisation au temps portal avec ces petites calcifications. Đây là sự for dysmorphic. Non, non dysmorphique. Bên sang cái cá khác, cái này là một bệnh nhân khác, cái này là một bệnh nhân khác. Thì đây là có một cái khối tổn thương trên một cái nền tăng lành bình thường, thì nó có cái vối lõi bên trong nhưng mà vẫn có cái đặc điểm là đường bơ dạng huy, dạng mũi, ngập một mặt thì động mạch. Ở đây bên này là một và hai cái này là đều đông nhất, là đến đông nhất là tim tĩnh mạch, nên là điển hình của là HLH hơn. Alors, dernière atypie sur les HNF, c'est la présence de graisse. Alors, c'est assez fréquent en fait, la présence de graisse dans les HNF, tout simplement parce que nous en Europe, les foies sont souvent stéatosiques, et les HNF c'est du foie dans le foie, donc il n'y a pas de raison que l'hyperplasie nodulaire focale ne soit pas stéatosique. Vậy thì bên sang một cái phần cuối cùng là HLH không điển hình và nó cái dạng là nó có chứa thành phần mỡ bên trong, thì dễ hiểu là mình hình dung là HLH là gan ở trong gan, còn cái gan thì có thể là nhiễm mỡ, đặc biệt là người béo, người như ở châu Âu cũng như bên họ thì HLH là gan ở trong gan thì tất nhiên là HLH nó cũng có thể nhiễm mỡ, nó chứa thành phần mỡ, dễ hiểu. Et alors comment fait-on pour faire le diagnostic de graisse intralésionnelle? Như vậy làm sao để mình chẩn đoán được là cái tổn thương đó là nó có chứa thành phần mỡ? Nên là thủy súng gì làm gì? Hip-hop, ouais, tout à fait. Et du coup, il y a une chute sur... Nếu mà làm in tay sau tay thì mỡ thì còn mỡ thì nó sẽ sụt giảm thì nhiều ở trên in hay trên áo. Parfait. Alors voilà ce dossier que je vais vous montrer. Alors, ça c'est un T2 FATSAT. Ça c'est le in phase, out phase. Ça c'est la phase sans injection, la phase artérielle et la phase portale. Qu'en pensez-vous? Ở đây mình có một cái cá, đây là thủy súng T2, đây là T1 in, T1 out, đây là ça c'est la phase sans injection. T1 sans T1 FATSAT sans inj. Ça c'est le HIP. Ça c'est le HOP. Ça c'est le T1 FATSAT 100. Ça c'est la T1 FATSAT artérielle. Et ça c'est la phase portale. Qu'en pensez-vous? Mọi người nghĩ gì phân tích cái hình này thế nào? Est-ce que quelqu'un veut décrire la lésion? Ai tình nguyện giới thiệu phân tích hình này không? Cho mình xin phép thầy các cô, em xin trả lời câu hỏi này là thứ nhất là mình thấy có một cái tổn thương ngay trên infay thì là nó đầu tình trạng của mô gan, outfay là có sự tín hiệu đông tín hiệu, outfay là có sự tín hiệu thì chứng tỏ là cái tổn thương này nó có chứa mỡ. Thứ hai là sau khi tiêm thuốc thì là trong thì động mạch cái tổn thương này nó ngấm thuốc mạnh và khá là
có cái vùng trung tâm là nó không ngấm thuốc. Ra thì tĩnh mạch thì là cái tổn thương này gần đông chỉ nhiều với những mô gan xung quanh, nhưng mà cái trung tâm là nó ngấm thuốc mạnh hơn, chứng tỏ là nó là cái xẹo xơ. Nên cái tổn thương này chẩn đoán ra cái ép nửa hạt nó có chứa thành phân mỡ. Sur le terme in et out, la chute de signal sur le out de cette lésion qui est isosignal sur le terme in, on fait de la place. Ça, c'est un intérêt, la prise de contraste intense artérielle, ça s'homogénise avec le foie, le temps portal, avec la zone centrale hypo au début et puis ça se rehausse après. Donc, ça va avec une HLF qui contient de la presse. Oui, c'est ça, c'est exactement ça. Donc, Hoàn toàn chính xác giống như là bác sĩ Ngọc phân tích. Donc, premièrement, c'est un foie qui n'est pas dysmorphique et par contre qui contient de la graisse, qui est stéatosique, clairement, parce que entre le in et le out, vous voyez qu'il y a une chute de signal. Cette zone-là, elle ne chute pas, c'est une zone qu'on appelle d'épargne de foie stéatosique. Thì về phân chị Ngọc phân tích là chính xác hoàn toàn, rồi ông thì bổ sung thêm là mình phân tích cái phổi và phân tích thêm cái đen gan nữa. Cái gan ở đây là bơ nó vẫn đều, tức là nó không có đặc biệt bên phải của sơ gan. Tuy nhiên cái những mô gan thì tín hiệu giữa cái in và cái áo nó sụt lên cái áo, cho nên bản thân cái gan này là nhiễm mỡ luôn. Và cái vùng mà tương ứng ở đây hình tam giác mà nó cũng sụt ở trên áo thì tương ứng là cái vùng gan bảo tồn đến cái gan nhiễm mỡ. Như vậy thì đây là một cái hạt có chứa mỡ, trên đây là một cái gan nhiễm mỡ. Donc, concernant maintenant le signal de lésion, sur le téléphosphate, la lésion est en isosignal, et puis il y a une zone centrale en hypersignal T2, en franc hypersignal T2, et donc sur les phases artérielles, effectivement, il y a des contours lobulés, la cicatrice elle reste en hyposignal, le reste de la lésion prend massivement un peu de contraste, et ensuite il y a un retour au signal de base et la prise de contraste de la cicatrice centrale. Như vậy thì nhắc thêm một chút là đến cái nặng cái hái thì cái tổn thương nó bên nói là gan ở trong gan, mà cho nên các bạn cũng sẽ gần như đọc tín hiệu của cái tổn thương, gọi là cái gan. Riêng thì đối với thành phần xẹo xớ thì nó sẽ có đặc điểm là giảm đến T1 và nó tăng tín hiệu đến T2. Và một cái đặc điểm khác mà hồi nãy mình nói đó là cái HRF thì thường là nó có đường bơi dạng phi, dạng mũi, thì mình cũng gặp ở trong cái gan này. Donc, la sémiologie de l'HNF avec de la graisse, c'est la même que la sémiologie de la HNF, sauf qu'il y a de la graisse. Như vậy thì cái đặc điểm hình ảnh thì tính chất ngầm thuộc trong học nó cũng tương tự giữa của cái hạt này nó có chứa mỡ, thì nó cũng giống như cái lò vết thương không chứa mỡ, thì khác thêm là nó có cái thấy được là nó có sụt trên cái áo, nó có chứa mỡ này. Alors parfois on est face à des images complètement atypiques. Là je vous montre ce dossier dans lequel j'avais fait une biopsie. Donc c'est un dossier avec une lésion qui est en T2 sur la séquence FATSAT. Mais est-ce que c'est une bonne idée vraiment de regarder le signal d'une lésion sur un T2 FATSAT? Ở đây là mình có một cái cá khác. Ở đây là mình thấy một cái tổn thương nhỏ nhỏ ở đây. Thì đây là chủ hình xuống là T2 xóa mỡ, nên là mình sẽ thấy là nó giảm tín hiệu. Nhưng mà mọi người nhớ là bình thường mình sẽ phân tích tín hiệu của cái tổn thương là đến chuỗi xuống nào. Et oui, parce que du coup, là en l'occurrence c'est une lésion graisseuse. Vous voyez, il y a le in phase, out phase, il y a une chute de signal entre le in et out. Donc ça veut dire qu'il y a de la graisse.
Et donc, forcément, s'il y a de la graisse, eh bien, on fait une séquence avec saturation du tunnel de la graisse, et bien forcément la lésion va apparaître en hyposignal par rapport au reste du parenchyme. Donc c'est pas une bonne idée de faire un T2 FATSAT dans ce cas-là, c'est vraiment un T2A ce qu'il fallait faire. Thì như vậy mình nhắc lại hôm qua là để mà phân tích tín hiệu của một tổn thương á, so với nhu gan thì mình phải nói là tín hiệu mình phải nhìn trên ví dụ là T2 không xóa mở hay là hay là cái T2H, và trong một số trường hợp thì mình nhìn trên cái xóa mở được, nhưng mà riêng đối với trường hợp này là tuyệt đối không được. Là tại vì sao? Đây là hình ảnh T1 in, đây là T1 out, thì giữa in và out mình đã thấy là nó có sụt giảm trên out, suy ra đó là tổn thương này nó có chứa mỡ, mà đã chứa mỡ mà mình là nhìn lên về chuỗi xung xóa mỡ thì chắc chắn là nhìn nó sẽ giảm tín hiệu đi, là sai đi. Et donc bon, on injecte, et sur l'injection vous voyez cette prise de contraste nodulaire au centre, et puis peut-être un rehaussement un peu plus progressif. Enfin, là c'est complètement atypique, c'est pas du tout l'aspect typique d'une hyperplasie nodulaire focale qui prend généralement le contraste de manière massive, qui reste, qui s'homogénise dès le temps portal. Donc ça c'est totalement atypique, et donc ça nous a conduit à faire une biopsie, et la biopsie nous a montré la preuve que c'était une hyperplasie nodulaire focale. Thì cái đốt này mình thấy nó có chứa thành phần mỡ, và sau khi tiêm vào đây thì động mạch, đây là tĩnh mạch, thì mình thấy nó ngậm xuống ở trung tâm nó ngậm, và đến khi tĩnh mạch thì nó cũng vẫn còn ngậm, nhưng mà chưa được bằng so với nhu gan, cho nên là nó không điển hình của một cái hạt nữa đó. Cho nên là cái này là sau đó là được sinh thiết, mặc dù là kết quả sinh thiết là được trả lời là hạt nữa. Donc voilà les recommandations actuelles concernant l'hyperplasie nodulaire focale. Donc ça c'est les recommandations européennes. Donc si on pense que c'est une HNF sur l'échographie ou sur un scanner, à ce moment-là ce qu'il faut faire de manière préférentielle selon les Européens, c'est une IRM. Như vậy đây là một cái sơ đồ khuyến cáo cái hướng chẩn đoán của một cái tổn thương là HLH 2016, và ở châu Âu thì nếu mà trên siêu âm hoặc là trên hình ảnh cắt rớt thì tính mình nghi ngờ tổn thương là HLH, thì cái chỉ định tiếp theo mà được khuyến cáo đó là làm một cái phẫu thuật tư. Si le diagnostic d'HNF est certain, à ce moment-là, pas de surveillance et pas de traitement. Nếu mà trên hình ảnh phẫu thuật tư mà có thể chẩn đoán một cách chắc chắn là tổn thương HLH, thì tiếp theo là mình sẽ không theo dõi, không điều trị, không làm gì cả. Si le diagnostic est incertain, à ce moment-là, effectivement, on différencie soit le cas où la lésion fait moins de 3 cm, à ce moment-là, on fait l'échographie de contraste, soit la lésion fait plus de 3 cm, à ce moment-là, on fait une biopsie. Nếu trong trường hợp mà cái chẩn đoán HLH là còn nghi ngờ, không điển hình hay là không phù hợp, thì mình sẽ xét thêm cái kích thước của tổn thương. Nếu mà cái độ ở dưới 3 cm thì mình sẽ làm siêu âm và tiêm chất cản âm, còn nếu độ là lớn trên 3 cm thì mình sẽ tinh tiện cái khối đó. Et puis si le diagnostic est toujours incertain, à ce moment-là, on fait une biopsie. Et donc voilà vraiment le diagramme, c'est s'il n'y a pas de doute sur le diagnostic, pas de surveillance, pas de traitement. Như vậy thì sau khi sinh thiết thì nếu mà mình khẳng định được chắc chắn là HLH thì mình cũng không theo dõi hay là không điều trị gì cả. Et dans le moindre doute, il ne faut pas hésiter à faire une biopsie. Oui. Thì đó là nếu mà nghi ngờ thì mình làm sinh thiết. Donc ça c'était la première partie sur les HNF. On va faire une pause maintenant. Et ensuite on reprend sur les adénomes. C'est tout. Ça vous va? Bây giờ mình đi qua cái phần đầu tiên của cái tổn thương là u có tế bào gan lành tính là HLH, thì mình nghĩ một cái mình làm cái phần adeno. On va essayer de faire. Có hỏi gì